Chào các bạn quay trở lại với kênh Handmade VN. Một phương pháp tự nhiên giúp bạn dần ổn định huyết áp, giảm cholesterol và chất béo trung tính trong máu cao, tim mạch được khỏe mạnh. Nó phù hợp với tất cả mọi người, kể cả trẻ em đều có thể sử dụng được. Với công thức này, bạn sẽ cần 2 quả quýt như thế này. Quýt đem rửa thật sạch với một thìa baking soda, đổ ngập nước vào quýt và ngâm trong khoảng thời gian 10 phút để có thể rửa sạch tất cả các chất bảo quản thực vật từ vỏ quýt như thế này. Vỏ quýt là một nguồn cung cấp tinh dầu và chất xơ rất tuyệt vời. Nó giúp bạn loại bỏ chứng nôn mửa, cải thiện cảm giác thèm ăn, phục hồi sức khỏe đường hô hấp. Bạn sẽ cần 2 quả chuối nhỏ như thế này. Cắt 2 đầu và bóc phần vỏ của quả chuối nhé. Sau đó cắt thành những miếng nhỏ. Chuối là một loại quả rất có lợi cho cơ thể của con người. Nó là một trong những loại trái cây được các bác sĩ khuyên dùng khi bạn đang có các vấn đề về huyết áp. Một quả chuối cỡ trung bình chỉ chứa 1mg natri nhưng có chứa tới 422mg kali, rất hiệu quả trong việc duy trì huyết áp. Ngoài ra, chuối còn rất giàu magie nên rất xứng đáng được các bệnh nhân tăng huyết áp tiêu thụ mỗi ngày. Bên cạnh đó thì chuối còn giúp bạn bổ sung nhiều dưỡng chất cần thiết cho cơ thể, giúp kiểm soát lượng đường huyết, cải thiện tiêu hóa, hỗ trợ sức khỏe tim mạch, hỗ trợ giảm cân, chống oxy hóa mạnh, chống thiếu máu, tăng độ nhạy insulin. Và đây là toàn bộ phần chuối mình có, mình sẽ để sang một bên nhé. Phần quýt sau khi các bạn đã ngâm được 10 phút như thế này, hãy rửa lại thật sạch với nước, sau đó sử dụng khăn để thấm khô phần vỏ. Vỏ quýt rất giàu carotenoid và beta-carotene, nó giúp cải thiện tình trạng bên ngoài của da và tóc. Quýt có chứa nhiều vitamin và các khoáng chất, hợp chất thực vật, giúp tăng cường sức khỏe của tim mạch bằng cách giảm các yếu tố nguy cơ bệnh tim như là huyết áp cao. Bạn dùng dao khía nhẹ lên phần vỏ quýt như thế này và bóc riêng phần vỏ ra nhé. Một nghiên cứu đã chứng minh rằng uống nước ép quýt thường xuyên kết hợp với đi bộ mỗi ngày sẽ giúp bạn giảm đáng kể huyết áp tâm trương. Quýt có chứa hàm lượng lớn axit citric và flavonoid, hai hoạt chất này có lợi cho tim mạch. Phần quýt sau khi các bạn đã cắt nhỏ như thế này rồi, các bạn hãy cho vào nồi như thế này nhé. Tiếp nữa, bạn sẽ cần sử dụng thêm 500ml nước và cho vào nồi. Bây giờ các bạn sẽ cần chuẩn bị thêm 7g gừng cho công thức này. Khi bạn đang gặp phải các tình trạng về viêm họng hoặc viêm phế quản, gingerol có trong gừng hoạt động như một chất chống viêm, làm giảm những cơn ho, đau họng bằng cách giảm viêm. Nghiên cứu cho thấy gừng có thể làm điều này bằng cách ngăn chặn các protein gây viêm trong cơ thể. Những protein này gây đau, ngứa, rát cổ họng do viêm. Bạn sẽ cho toàn bộ phần gừng như thế này vào trong nồi chứa vỏ quýt nhé. Đặt lên bếp và đun sôi trong khoảng thời gian là 7 phút. Trong lúc chờ đợi phần nước sôi thì chúng ta sẽ đi chuẩn bị nguyên liệu tiếp theo. Bạn sẽ cần sử dụng đến yến mạch, 3 muỗng yến mạch cho công thức này. Yến mạch được sử dụng khi bạn mắc các chứng bệnh như là huyết áp cao, cholesterol, bệnh đái tháo đường, hội chứng kích thích ruột. Bạn sẽ sử dụng 200ml nước sôi cho vào tô yến mạch như thế này và để yên trong 15 phút. Với 2 quả quýt, các bạn hãy tách riêng từng múi ra như thế này. Quýt được coi là một nguồn chất xơ rất giàu có carbon hydrate và nước. Nó giúp cải thiện nhu động ruột, bảo vệ miễn dịch khỏi virus và vi khuẩn. Bây giờ các bạn hãy sử dụng kéo để cắt bỏ phần rìa của múi và loại bỏ phần hạt quýt. Ngoài việc cung cấp một loạt các vitamin và khoáng chất quan trọng thì quýt còn có thể mang lại nhiều lợi ích cho cơ thể như là hạn chế tăng cân, béo phì, hỗ trợ chức năng miễn dịch, chứa nhiều chất chống oxy hóa, thúc đẩy sức khỏe hệ tiêu hóa.
bảo vệ chống lại sỏi thận, tăng cường sức khỏe của tim mạch, bảo vệ sức khỏe làn da. Và đây là toàn bộ phần quýt mình có, mình sẽ để sang một bên nhé. Phần yến mạch sau khi đã ngâm được 15 phút, bạn sẽ lọc bỏ nước. Chuẩn bị thêm 300ml nước lọc. Cho tất cả các nguyên liệu này vào máy xay sinh tố và xay thật nhuyễn. Thức uống này giúp cho bạn ổn định huyết áp mà không cần sử dụng những loại thuốc đắt tiền. Phòng chống các bệnh về tim mạch, cung cấp hàm lượng lớn kali cho cơ thể, giúp xương, huyết áp và các động mạch được khỏe mạnh, đặc biệt còn giúp chống đầy hơi. Sau khi xay xong như thế này, các bạn hãy cho vào ly và thưởng thức nhé. Uống 1 ly vào buổi sáng và buổi chiều sau bữa ăn. Nên duy trì hàng ngày thức uống này. Hoặc bạn cũng có thể ăn mỗi ngày từ 1 đến 2 quả chuối cộng với quýt, cam hay chanh. Thức uống này giúp cho bạn làm dịu những cơn ho, đau cổ họng và cải thiện thời gian phục hồi. Do các hợp chất của gừng có thể làm tăng cường khả năng miễn dịch, cân bằng lượng đường ở trong máu, bảo vệ hệ thống miễn dịch, giảm nguy cơ mắc các bệnh mãn tính, bảo vệ da và tóc, cũng như phòng ngừa táo bón, giảm hôi miệng và giúp cho bạn ngủ ngon hơn. Phần trà sau khi đã nấu xong như thế này, bạn hãy lọc bỏ bã và thưởng thức nó nhé. Bài thuốc này giúp cải thiện quá trình tiêu hóa và bài tiết của túi mật. Các bạn sẽ sử dụng nó như trà sau bữa ăn. Mỗi ngày uống từ 1 đến 3 ly như thế này. Cảm ơn bạn đã theo dõi video ngày hôm nay. Mến chúc bạn và gia đình thật nhiều sức khỏe. Nếu bạn thích video này, các bạn đừng quên bấm vào nút like và nút đăng ký để ủng hộ kênh tiếp tục phát triển. Bấm vào quả chuông để nhận thông báo về video mới nhất. Hẹn gặp lại các bạn trong các video kế tiếp.